Thì dù sao mình cũng đã quyết đi con đường giác ngộ rồi, mà tại sao còn lại xìu xìu ấy nữa. Nên chẳng thà không biết thì thôi, biết rồi sao nỡ để trôi lăn hoài. Nam mô Phật Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni. Kính thưa thiền sư Phổ Môn, kính thưa tăng đoàn Phổ Môn xứ Từ và tất cả những Phật tử đang online trong buổi pháp thoại hôm nay. Quý vị có biết thường ngày xưa Đức Thế Tôn, bởi vì tại sao chúng ta gọi Ngài là Đức Thế Tôn? Bởi vì Ngài đã thể nhập vào trong cái tự tánh thanh tịnh rộng rang và vô nhiễm, có đầy đủ trí tuệ, đầy đủ diệu dụng và đầy đủ từ bi, và đầy đủ những đại nguyện rộng lớn. Chỉ một lòng muốn độ thoát chúng sanh, vượt khỏi bờ mê về bến giác. Cho nên những hành động, những lời nói, những lời dạy của bậc giác ngộ thì thường là gì? Thường là gì? Các ngài không có nói chuyện suông, các ngài không có những cái hành động mà dư thừa, phải không? Những bài giảng, những lời nói, những câu chuyện của ngài mở ra đều giúp chúng sanh nhận được chốn về, lìa bỏ cái thế giới mê lầm. Đó là giác ngộ giải thoát. Thì cái câu chuyện mà thầy sắp đưa ra cho đại chúng nghe hôm nay cũng nhằm trong cái gia tài của Đức Thế Tôn mà ngày xưa ngài đã từng khai mở. Cái câu chuyện này đó thì tạm gọi là chiếc bóng trong gương. Có cái anh chàng, anh nghèo dữ lắm, thiếu nợ khắp nơi, mà nợ nào nợ nấy cũng lớn vô cùng, và anh làm không ra tiền, thành ra không đủ trả cái món nợ lớn đó. Cho nên anh mới bỏ nhà, bỏ làng, anh trốn đi. Đó. Thì trên con đường đi trốn nợ của mình, anh đi ngang qua một cái cánh rừng lớn, và tình cờ anh thấy một cái rương. Cái rương tức là cái rương hồi xưa thì bây giờ gọi là cái gì? Cái vali đó. Thì anh mở cái vali đó ra. Thì trong cái vali đó đó, nó có hai phần. Cái phần nắp ở trên đó thì nó có một cái miếng kiến, và cái phần ở trong lòng của cái rương đó thì đầy ngọc ngà, châu báu, vàng bạc. Nhưng mà anh vừa mở nắp thì anh thấy có một cái người hiện lên trong cái gương. Thì anh lật đật, anh mới sợ hãi, anh thả cái nắp xuống. Anh nói rằng xin lỗi anh, tôi tưởng là cái rương này vô chủ, thành ra tôi mới tính lấy vàng bạc ở trong này, nhưng mà không ngờ tôi thấy anh rồi, tôi biết anh là chủ của cái rương này, cho nên thôi, cái gì của anh á, thì để lại cho anh rồi. Chào anh, tôi đi, anh đừng giận tôi. Thì anh ta bỏ cái rương đó và anh ta đi. Quý vị hiểu câu chuyện này không? Bây giờ thầy hỏi,
Nếu mà cái người nghèo đó đó, họ không phải đi trốn nợ, mà họ cố ý họ đi tìm một sự nghiệp, mà họ cố ý họ đi tìm sự nghiệp á, thì những cái khó khăn, những cái chướng ngại đó, họ vượt qua được không? Vượt được không? Vượt được phải không? Tại vì anh ta có cái mục tiêu. Còn với anh chàng trong câu chuyện này có mục tiêu không? Không có mục tiêu, và tình cờ thấy cái rương vàng thôi. Đó. Bởi vì không rõ ràng, không có mục tiêu, cho nên gặp cái bóng đó trong gương, mà thật ra cái bóng đó là bóng của ai? Anh ta thấy chính mình ở trong gương, nhưng mà anh ta đâu có biết đâu. Cho nên cái người mà không có mục tiêu thì không có rõ ràng. Đó. Bởi vì không rõ ràng cho nên không có đủ lực để mà tiến tới, không có đủ cái sức mạnh để nhận lãnh cái gia tài đó. Cho nên anh ta buông cái rương đó, lìa bỏ cái rương đó mà đi. Đó. Bởi vì những cái chướng ngại trong lòng của người đó rất là nhiều, phải không? Thì trong cái câu chuyện đó giống ai? Giống ai? Thí dụ như cái người mà đi tu đi, nhưng mà không có mục tiêu giác ngộ thì sao? Cái người đi tu mà không có mục tiêu giác ngộ, là không muốn giác ngộ để mà giải thoát, thì khi gặp những cái chướng ngại, những khó khăn trên cái đường tu đó, có vượt qua nổi không? Không vượt qua nổi. Nó giống như khúc gỗ, trong cái bài khúc gỗ trôi sông đó. Nếu mà khúc gỗ mà nó không có cái mục tiêu, cái lòng nó không muốn trôi ra biển, thì nó tấp vô đâu? Nó tấp vô hai bờ, nó tấp vô cồn bãi, vân vân ha. Thì đó, nó không vượt qua nổi những khó khăn đó. Thật ra là gì? Những khó khăn đó là những cái niệm dính mắc của chính mình, chứ có gì lạ đâu, phải không? Cho nên cái người mà không có mục tiêu, không vượt qua nổi những cái niệm dính mắc của mình. Mà trong khi giác ngộ để làm gì? Quý vị biết cái mục đích của giác ngộ để làm gì? Thể nhập vào cái tự tánh thanh tịnh rộng rang vô nhiễm. Để làm gì? Để giải thoát những cái niệm dính mắc mê lầm. Phải vậy không? Trên cái con đường giác ngộ phải rõ ràng không? Cái này đó là cái phần thứ nhất của cái người không có cái mục tiêu giác ngộ. Rồi cái phần thứ hai là sao? Cái bóng ở trong gương mà gì? Mà thấy là người thiệt. Cái này giống không? Giống mình không? Khởi niệm lên, chấp thật cái thân, chấp thật cái tâm, chấp thật cảnh giới. Có phải là chính mình thường chấp thật, khởi cái niệm chấp thật như vậy không? Cái bài sám nguyện quý vị vừa tụng đó, mê theo một niệm chấp thật, nổi chìm trong cõi tử sinh. Phải không? Một niệm khởi lên mà mình chấp thật cái niệm đó thì chuyện gì xảy ra? Mà đâu phải một niệm. Một niệm này nó khởi lên niệm khác nó khởi lên niệm nữa, thành ra nó duyên khởi nó trùng. Và cái chấp thật này nó trùng với cái chấp thật khác. Nó giống như cái bông tuyết vậy đó. Khi mà nó rớt xuống mà nó không tan thì sao? Nó còn nằm đó. Bông tuyết thứ hai rớt xuống không tan, nằm đó. Bông tuyết thứ ba rớt xuống không tan, nằm đó. Thì khi mà nhiều bông tuyết nó kết lại thành gì? Nó thành một cái đống tuyết.
một đống tuyết mà nó bị nén lại đó thì nó thành gì? Nó thành băng, phải không? Như vậy, nếu mà bằng trên cái tảng băng đó đó, mình nói là tảng băng này giả được không? Hả? Mình nói tảng băng này giả, tảng băng này nó không thiệt, tảng băng nó có tan không? Dù cho mình nói nó cỡ nào, mình ở trong băng mà mình nói ô cái băng này giả, băng này nó không thật, ngay cả cái lạnh này nó cũng không thật nữa, thì sao? Nó cũng không tan. Tại vì mình nói, mình nghĩ là nó không thật, nhưng mà rõ ràng nó là băng mà, phải không? Trong sự thật nó là băng mà, làm sao nói là không phải là băng được? Nhưng mà nếu mà có mặt trời lên thì sao? Nếu có mặt trời lên thì cái tảng băng đó nó từ từ nó mềm ra và nó tan chảy, phải không? Sở dĩ thầy mở ra cái chỗ cái tảng băng đó, đầu tiên nó là những bông tuyết mà nó đầy đủ duyên, cho nên nó hợp lại nó thành cái tảng băng. Đầy đủ duyên là gì? Ngay khi đó nó không có mặt trời, cho nên bông tuyết nó mới đầy đủ cái duyên để mà nó tồn tại. Chứ nếu mà nó có mặt trời thì sao? Bông tuyết nó có cơ hội nó tồn tại không? Mà bông tuyết nó không tồn tại thì cái tảng băng nó tồn tại không? Nó không có. Thành ra cái vấn đề là nó nằm ở đâu? Nó thiếu mặt trời. Mà khi mà nó không có mặt trời, dù chúng mình có nói nó là giả cách mấy đi nữa, nó cũng đâu có giả đâu, nó cũng đâu có tan đâu, nó vẫn lạnh, nó vẫn khống chế mình, phải không? Thành ra cái sự thật là gì? Là mình không có cái mục tiêu giác ngộ trong cái trời lạnh. Bởi vì sao nó lạnh? Bởi vì không có mặt trời. Và mặt trời tuy hoặc là có, nhưng mà nó không đủ sức nóng, không đủ cái chói chang để mà nó tan tuyết. Thì sở dĩ mở như vậy đó, để cho đại chúng thấy rõ rằng tuy nó là thật, mình chấp nó là thật, nhưng mà có sao? Nó là từ duyên hợp mà nó có thôi, phải không? Mà khi mà duyên hợp nó có, thì khi duyên tan thì sao? Khi duyên tan thì nó tan rã, nó mất. Thì ở chỗ chính cái chỗ này, cho nên mình mới tu được chứ. Chứ nếu mà nó thật đến nỗi mà nó không có lay động, nó không có biến đổi, nó chắc thật, nó không có cái giai đoạn tan, nó không phải là duyên hợp mà tự nó có, thì thử hỏi mình tu được không? Cái khổ là chắc thật, cái thân này là thật, cái tâm này là thật, cái cảnh giới này là quá thật, thì chỗ đó tu nổi không? Cho nên thầy mở ra chỗ này cho đại chúng thấy, sở dĩ mình có một cái khối chấp thật đó là bởi vì mình khởi những cái niệm và mình tin chắc thật rằng cái niệm đó là thật. Và từ cái niệm chấp thật này nó liên kết với cái niệm chấp thật nọ để nó kết thành cái bản ngã của mình. Thành ra cái tôi đúng, cái tôi sai, cái tôi hay, cái tôi dở, cái tôi thỏa mãn, hưởng thụ đầy đủ. Nhưng mà sở dĩ mà có cái tôi đó là cũng là do gì? Tất cả đều do cái duyên mà nó hợp. Thành ra khi mà mình biết tất cả đều do duyên hợp, thì chỗ này mình tu được không? Nhưng mà tu làm sao? Tu làm sao để mà tuy là mình nói rằng tất cả đều do duyên hợp mà nó tan. Tuy mình nó thấy, mình nói, mình nghe kinh sách nói rõ ràng là tất cả là hư giả, mình hiểu là hư giả,
mình hiểu là không thật. Nhưng mà tại sao những cái hư giả, những cái không thật đó nó vẫn khống chế mình? Nếu mà nó khống chế mình thì rõ ràng là thật rồi. Thấy không? Cái không thật, cái mình cho là giả đó là những bậc giác ngộ họ thực chứng rồi. Cho nên họ mới nói là giả, là ảo. Bởi vì ngay trong cái tự tánh tất cả đều không còn. Thấy không? Ngay cái thể rộng rang thanh tịnh, tất cả những cái gì của ngày xưa nó không còn, ngay cả cái bản ngã nó cũng sụp đổ. Thì chỗ này mình tu như thế nào? Không lẽ hàng ngày cái mình cứ nói tất cả cảnh đều không thiệt, thân này không thiệt, cảnh chung quanh mình nó không thiệt. Không lẽ mình nói vậy sao? Mà thầy cho là nói vậy suốt ngày đó, mình nghĩ vậy suốt ngày đó. Rồi sao? Tuy là mình nghĩ là không thiệt, mình nói là không thiệt, nhưng mà trong cái đời sống thực tế của mình vẫn bị nó khống chế, mình vẫn sống trong cái chấp thật của mình. Cho nên ngay chỗ này, cái người tu bắt buộc phải có cái mục tiêu giác ngộ. Phải không? Nó giống như là cái khúc gỗ, nó không muốn dính vào bờ bãi, nó không muốn dính vào những cái hai bờ, thì cái khúc gỗ đó nó phải có cái mục tiêu là muốn trôi ra tận ngoài biển. Phải đó là cái mục tiêu chính không? Và cái lòng của cái khúc gỗ nó muốn trôi ra biển rất là mạnh, cho nên nó không còn dính những cái hai bờ, không còn dính mắc vào những cái niệm của hai bờ. Chứ không phải là không có khởi niệm nha. Tại vì khi mà mình chưa giác ngộ là những cái niệm dính mắc nó còn khởi hết. Chỉ có điều cái lòng muốn trôi ra biển giác ngộ, muốn về đến cái biển giải thoát nó lớn quá đi. Thành ra những cái niệm dính mắc nó không khống chế mình được, nó không níu kéo mình được. Chứ không phải là cái niệm dính mắc nó không có, không phải là cái niệm dính mắc nó yếu. Mình sanh ra tới cái đời này, nhân quả nghiệp báo đều lớn, đều mạnh hết á. Mình đừng có đòi hỏi rằng tại sao mà cái nghiệp tôi nó dày dữ vậy? Tại sao mà cái nhân quả nó đến với tôi nó quá lớn vậy? Tại sao mà cái niệm chấp thật mà tôi bỏ nó không được? Không có tại sao ở cái chỗ đó. Chỉ hỏi tại sao gì? Tại sao mình không muốn về đến cái chốn về nó mạnh? Chỗ đó là chỗ nên hỏi. Bởi vì cái lòng mình không muốn về biển nó mạnh, cho nên những cái niệm dính mắc kia nó mới níu mình lại chứ. Phải không? Chứ cái lòng mình muốn về biển mạnh thì những cái niệm kia nó khởi đó, nó mạnh đó, nhưng mà nó có khống chế được không? Nếu mà cái lòng mình muốn về biển giác ngộ nó cao cỡ này, và những cái niệm chấp, những cái niệm dính mắc nó ở dưới này, thì nó ngăn trở mình được không? Nó níu kéo mình được không? Còn nếu mà cái lòng mình muốn thể nhập, cái lòng mình muốn ra biển nó ở dưới này, và những cái sự dính mắc á, nó lớn như vậy, quý vị trôi ra biển nổi không? Trôi không nổi. Ngay cả ngang như vậy đó, quý vị cũng không đi được. Ngay cái chỗ này nè, ngay cái chỗ mà hai cái lực của hai bên ngang nhau đó, quý vị đi nổi không? Trôi ra biển nổi không? Chỗ này, cho nên chỗ này là nó là, nhiều người nói làm sao? Nó khó quá. Phải không? Khó quá đi. Nó khó là tại sao? Hãy tiến một bước, nó lùi một bước. Tại vì cái lực nó kéo nè, cái lực của những cái dính mắc nó kéo, lực của nghiệp báo, lực của nhân quả nó kéo. Thì cái lòng mình muốn về biển có 50% mà. Rồi cái lực của nghiệp lực, cái lực của cái nhân quả nó đáo đầu, lực của cái niệm chấp thật nó kéo về. Tiến một bước nó kéo về một bước, tiến một bước nó kéo về một bước. Hai bên nó trì qua trì lại,
nó đánh lộn trong đó. Cho nên chỗ này mới nói là khó quá. Nhưng mà nó khó là do đâu? Nó khó là tại vì cái niệm chấp thật nó lớn, tại vì cái nhân quả, cái nghiệp báo nó lớn, hay là nó khó là tại cái gì? Không có mục tiêu. Cái chốn về chưa muốn, hoặc là cái chốn về mình quá yếu. Cái lòng muốn trôi ra biển nó quá yếu hơn là những cái niệm dính mắc để mà kết nối với hai bờ, kết nối với cùng bãi. Thật ra chính mình kết nối đó, chứ không phải cùng bãi nó đâu có kêu mình đâu, phải không? Cùng bãi, những cái dòng nước xoáy hai bờ nó đâu có níu kéo mình đâu, nó đâu có rủ mình, quắt mình đâu. Nhưng mà tự mình khởi niệm, mình kết nối với cùng bãi, kết nối với hai bờ, kết nối với những dòng xoáy, kết nối với người để cho người vớt mình đó. Mà sở dĩ mình khởi niệm kết nối đó là tại gì? Tại vì cái chốn về của mình không có, cái chốn về của mình quá yếu, cái mục tiêu của mình ngay khi đó nó rớt mất tiêu rồi. Mà cái mục tiêu nó rớt mất thì cái gì? Giống như anh chàng kia không? Giống như anh chàng mà dỡ cái rương vàng lên không? Cái bóng trong gương cho là thật liền. Một niệm khởi lên là chấp thật liền. Quý vị thấy con đường giác ngộ nó rõ ràng không? Nó đâu có khó đâu. Nó không có khó. Là tại vì sao? Tại vì nếu mà mình có cái mục tiêu giác ngộ, mình lại có thầy nữa. Thấy không? Mình đâu phải tự đi. Ví dụ như quý vị ở đây nè, quý vị đang hiện diện ở đây nè, cái tăng đoàn Suối Từ, Phổ Môn đang có mặt ở đây nè. Quý vị ở gần gũi với thầy thường xuyên thì nó khó khăn chỗ nào? Nó khó con cái là nó cũng khó chung à. Cái mục tiêu nó không có, nó trở thành khó. Thấy không? Chứ mục tiêu nó khó, có mục tiêu nó mạnh, cái lòng muốn thể nhập rõ ràng, thì cái khó nó cũng thành gì? Khó cách mấy nó cũng thành dễ. Mà cái chỗ này thì nói chỗ này nó hay lắm. Quý vị thấy ở những cái căn phòng mà cái bóng tối nó dày dặt năm này qua năm khác không? Dù nó có hàng vạn năm, hàng triệu năm, hàng tỷ năm bóng tối trong căn phòng đó, nhưng mà khi mà cái ngọn đèn mà được thắp lên á, thắp sáng ở trong cái phòng đó thì bóng tối nó đi đâu? Bóng tối nó mất liền à, phải không? Còn nếu mà không có đèn, không có ánh sáng, mà mình ở trong bóng tối, mình nói bóng tối này là giả, bóng tối này là không thật, bóng tối nó tan không? Nó tan không? Nó không có tan. Mà cái hay là chỉ cần có ánh sáng là bóng tối nó tan. Cũng như chỉ cần có cái ánh sáng giác ngộ là những cái niệm chấp mê lầm nó tự động nó tan. Ngay chỗ đó nhiều khi á, mình không cần phải vật lộn với nó nữa đó. Mình vật lộn với những cái đó là tại vì cái mục tiêu giác ngộ nó yếu, hoặc là cái đèn nó quá yếu. Mà cái đèn nó quá yếu thì những cái bóng tối nó còn không? Nó còn. Đó, chính cái chỗ đó mà hai bên kèn cựa với nhau đó. Chứ nếu mà thật sự cái ánh sáng nó thật sáng, cái chỗ thể nhập nó rõ ràng, cái chỗ trốn về nó thanh tịnh rộng rang, nó sáng suốt, có đầy đủ từ bi, trí tuệ và diệu dụng, thì thử hỏi có vật lộn nữa không?
chỉ cái con đường đi. Ngay cả tụi con ở đây này rõ ràng hết không? Rõ không? Biết là thể nhập vào cái thể thanh tịnh rộng rang của chư Phật, của những bậc thầy giác ngộ, để giải thoát cái gì? Giải thoát những cái dính mắc, những cái niệm dính mắc mê lầm. Cái câu cuối của Bát Nhã đó, thấy không? Vượt thoát tất cả niệm dính mắc mê lầm, qua đến bờ bên kia. Bờ bên kia là bờ gì? Là bờ giải thoát. Nhưng mà trước cái câu đó đó, cái câu gì? Câu gì? Khen ngợi cái trí bát nhã vô thượng đó. Thấy không? Phải có cái trí tuệ bát nhã vô thượng đó đó, thì mới giúp mình vượt thoát tất cả niệm dính mắc mê lầm, qua đến bờ bên kia. Cũng như phải có cái lòng muốn thể nhập mạnh, cái lòng muốn trôi ra biển mạnh, thì mình mới vượt qua được những cái niệm dính mắc cồn bãi và hai bờ. Bây giờ nếu như mình á là cái anh chàng mở cái rương ra, mà mình rõ ràng cái chốn về, mình là cái người mà đi tìm cái sự nghiệp, rõ ràng đi tìm sự nghiệp, chứ không phải là cái tình cờ của một người đi trốn nợ nữa. Mình rõ ràng mình đi tìm sự nghiệp rõ ràng. Nhưng mà mình, khi mà cái người mà có cái quyết định như vậy không phải là người đi trốn, thì khi mà họ thấy cái gia tài đó thì sao? Họ biết làm cái gì. Mà cái người mà rõ ràng như vậy đó, họ khi mà họ thấy cái bóng trong gương là rõ không? Rõ không? Hay là họ cho cái bóng trong gương là người thiệt? Sở dĩ cho cái bóng trong gương là người thiệt là tại vì cái anh đó anh mơm hàng mà, không có mục tiêu. Cái tình cờ anh nhận được gia tài thôi, tình cờ anh nhận được cái rương vàng đó thôi. Mà cái người mà không có mục tiêu, không rõ ràng, thì khi mà thấy cái bóng trong gương là gì? Hoảng hốt liền, chấp thật liền. Cũng như tụi con, nếu mà mình có cái mục tiêu giác ngộ, cái lòng muốn giác ngộ, cái lòng muốn thể nhập mạnh, rồi được quý thầy trợ duyên cho, giúp cho nhận được cái chốn về, thì ngay khi đó cái niềm vui làm sao? Rõ ràng không? Nhận được cái chốn về rồi có để nó rớt không? Có để rớt không? Sở dĩ mình để rớt cái chốn về là tại sao? Hả? Thì hầu hết ở trong tụi con đang có mặt mà, hầu hết đều giống cái anh chàng đó, là đã nhận được cái rương vàng rồi đó. Cũng như tụi con đã nhận được cái chốn về rồi. Nhưng mà tại sao nhận được rồi lại để cho nó rớt? Thì ngay cái chỗ mình để cho cái gia tài nó rớt đó, mình có giống cái anh chàng được cái rương vàng đó không? Giống không? Chỉ nếu mà cái lòng mà của tụi con mà muốn về cái chốn về giác ngộ thật mạnh, thì khi mà quý thầy trợ duyên cho để mà về được cái chốn về đó, là mình trân quý vô cùng. Mình đâu có để rớt đâu. Cho nên vấn đề là mình vẫn không có chốn về, hoặc là cái chốn về của mình nó quá yếu đó. Thì con đường đã rõ ràng rồi. Thầy mong cho tụi con tất cả những cái vị có duyên với con đường giác ngộ, có duyên với hai thầy, thà
Mình không biết tới giác ngộ thì thôi. Không biết tới giác ngộ á, thì mình sống trôi lăn kiểu nào cũng được hết á. Thấy không? Còn mình đã biết tới có một cái chốn về, có một cái chốn về thanh tịnh rộng rang vô nhiễm, có một cái chốn về mà đầy đủ trí tuệ, từ bi và diệu dụng, có đầy đủ đại nguyện để độ sanh. Mình biết được cái chốn về đó rồi, mình đã từng nếm được cái chốn về đó ít nhiều rồi, thì mình làm sao phải đi cho nó trọn. Phải không? Cũng như khúc gỗ đã quyết định trôi ra đến biển thì phải đi cho nó trọn đến biển, cho thật mạnh. Đừng để cho những cái niệm dính mắc vào hai bờ nó khống chế mình. Đừng để cho những cái niệm dính mắc vào cồn bãi nó trói buộc mình. Đừng để cho cái niệm dính mắc vào những cái dũng nước, những cái dòng nước xoáy nó cuốn mình trong đó. Thì mình ra thẳng tới biển thôi. Phải không? Cũng như nếu mà tụi con dựng dậy được cái mục tiêu giác ngộ cho nó rõ ràng, cho nó thông suốt, cho nó mạnh mẽ, cái lòng mình sáng trưa chiều tối chỉ một cái chốn về thôi, thì sao? Thì chuyện đó gì? Cái khó cũng thành dễ, cái xa cũng thành gần. Phải không? Rồi bây giờ thầy hỏi tiếp, ở trong tụi con, những người ngồi đây nè, thấy là khó hay dễ? Trôi ra biển khó hay dễ? Con đường thể nhập khó hay dễ? Hả? Nếu có dễ phải không? Đó. Thầy nói là dễ, nhưng mà không phải là không có những niệm dính mắc nha. Nó phải có, nhưng mà chỉ cần tụi con tăng trưởng cái lòng muốn về nó mạnh. Chính cái trăn trở mà lòng, cái trăn trở muốn về đó nó mạnh, thì cái lực của trăn trở nó giúp cho mình vượt thoát những cái niệm dính mắc mê lầm. Phải không? Cái lực của một cái sự trăn trở nó lớn lắm. Cho nên tụi con nhớ cái câu gì? Niềm trăn trở lớn mở đường con đi đó. Cái trăn trở lớn nó là cái sức mạnh, nó là cái sức bật để nó đẩy mình đi. Chứ tụi con đi mà không có cái trăn trở thì cái gì nó kéo? Cái niệm lực nó kéo, cái nghiệp lực nó kéo, cái nợ nhân quả nó kéo. Phải không? Cho nên làm sao thì dù sao mình cũng đã quyết đi con đường giác ngộ rồi, mà tại sao còn lại siêu đến. Nên chẳng thà không biết thì thôi, biết rồi sao nỡ để trôi lăn hoài. Thà, thấy không? Thà là không biết giác ngộ thì thôi, nó trôi lăn ở phương nào thì cũng được đi. Nó trôi lăn đời kiếp nào cũng được. Tại vì mình không biết tới giác ngộ, mà đã có cái duyên biết được có cái chốn về, có cái duyên gặp được quý thầy, cho quý thầy lúc nào cũng muốn đưa mình về cái chốn về đó. Mà tại sao để cho trôi lăn hoài nó uổng vậy? Phải không con? Thầy mong cho quý vị, tất cả những người mà có duyên nghe được tới cái giác ngộ, tin được có giác ngộ, làm sao để như khúc gỗ một lòng muốn trôi ra biển, để không còn dính mắc những cái hai bờ và cồn bãi, trôi thẳng một đường đi con. Nam mô Phật Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni. Mời thiền sư Phụ Môn có đôi lời với đại chúng.
Đến bây giờ lòng khát khao thức dậy, thổi hừng lên ngọn lửa tắt bao đời. Và từ đó chốn về thôi thúc mãi, sớm về nơi không sanh tử đời đời. Đến bây giờ lòng khát khao thức dậy, thổi hừng lên ngọn lửa tắt bao đời. Và từ đó chốn về thôi thúc mãi, sớm về nơi không sanh tử đời đời. Kính thưa đại chúng, thiền sư Suối Từ đã thổi hừng lên cái ngọn lửa giác ngộ trong tâm của quý vị. Hồi nãy giờ quý vị có thấy không? Thiền sư đã thổi lên đó. Nhưng mà khi thổi lên, sau đó thì sao? Mình phải tiếp tục thổi lên nữa. Chính mình phải muốn thể nhập vào cái thể tánh thanh tịnh rộng rang vô nhiệm. Chính mình phải muốn giải thoát cái sự dính mắc nhiều đời nhiều kiếp luôn trói buộc mình. Cái câu chuyện mà thiền sư Suối Từ mở ra cho đại chúng hôm nay, nếu trong chúng ta ai mà đi tu á, đầu tiên giống như cái vị nghèo khổ, đói rách, trốn nợ, đi tu rồi vô tình nhận được của báo, mà không dám nhận, để chạy theo cái niệm dính mắc là cái bóng trong gương. Thì bây giờ thiền sư Suối Từ đã thổi cái ngọn lửa giác ngộ cho quý vị rồi. Thì bây giờ mình đổi lại cái nhân, được không? Có nghĩa là nếu trong chúng ta ai mà khổ quá, bế tắc quá, dính mắc quá mà đi tu để trốn khổ, thì bây giờ không phải đi tu để trốn khổ, mà đi tu để tìm lại gì? Tìm lại con người thật của mình. Đúng không? Đi tu để tìm lại cái bản lai diện mục của mình, cái thể tâm thanh tịnh rộng rang vô nhiệm của mình. Mà nếu chúng ta có mục tiêu rõ ràng như vậy, dựng lại cái mục tiêu, bởi vì hôm nay thiền sư đã dựng lại cái mục tiêu cho đại chúng, thì bây giờ giống như cái hình ảnh của cái anh chàng đó, khi mở ra thấy cái rương vàng, thì có còn chạy theo cái bóng trong gương đó không? Còn chạy theo không? Nếu mà bây giờ cái mục tiêu của chúng ta là muốn
trở về sống với cái thể tâm thanh tịnh rộng rang vô nhiễm. Chứ không phải là trốn khổ mà tu. Nếu chúng ta có mục tiêu rõ ràng như vậy, thì khi nhận lại được chính mình, thì mình đâu có còn tin những cái tiếng nói trong tâm của mình nữa. Thì lúc đó, nếu bây giờ chúng ta nhìn nè, nếu bây giờ anh chàng đó ra đi với cái mục tiêu muốn tìm lại cái gì tối thượng hơn cái sự bế tắc của anh ta, sự nghèo đói của anh ta, phải không? Thì khi mà gặp được cái ngọc ngà châu báu thì cũng mở cái gương ra, cũng thấy cái bóng trong gương. Nhưng có bị niệm dẫn không? Anh ta có bị niệm dẫn không? Vì sao? Vì sao không bị? Là bởi vì anh ta ra đi vì có một mục tiêu. Quý vị thấy chưa? Nếu mà có mục tiêu thì khi thấy là biết rõ mình muốn cái gì rồi. Cho nên khi mình gặp là mình gì? Mình biết liền. Và cho dù mình gặp thì lỡ cái bóng ở trong gương nó hiện ra là những tiếng nói thầm, thì sao? Những tiếng nói đó cũng gì? Không có khả năng chi phối cái người mà có mục tiêu. Ví dụ, trên đường mình tìm lại chính mình, về lại cái thể tâm thanh tịnh rộng rang vô nhiễm. Nếu mình đi với mục tiêu đó, thì hàng ngày đối duyên xúc cảnh, niệm trong này nó vẫn khởi. Chúng ta có tin cái niệm đó không? Có tin không? Không. Phải không? Nếu chúng ta có mục tiêu, chúng ta biết chúng ta là ai và chúng ta muốn đi tìm lại cái con người thật của mình, thì niệm khởi, chúng ta sẽ không theo niệm để đánh mất mục tiêu. Còn nếu người không có mục tiêu thì niệm khởi thì giống như cái anh chàng đó. Có nghĩa là niệm khởi lên, mình thấy, bắt đầu mình thấy, ô nghiệp mình nặng quá, mình không tu nổi đâu. Mình dính mắc quá, làm sao mà thoát được. Phải không? Những cái tiếng nói đó, mình tin vào những cái tiếng nói đó. Mà người tin vào những cái tiếng nói trong đầu là người đó có mục tiêu giác ngộ không? Vậy họ tin cái gì? Họ tin họ là những tiếng nói đó. Cũng như cái lúc mà anh chàng mở cái gương ra, thấy cái bóng mình ở trong gương, thì cái niệm nó khởi lên là anh ta theo gì? Hoàn toàn theo cái niệm đó hết. Bắt đầu xin lỗi, bắt đầu sợ hãi, bắt đầu sợ quá và bỏ gì? Bỏ chạy. Quý vị thấy chưa? Thấy cái hình ảnh đó chưa? Vậy có nghĩa là anh ta tin vào những cái niệm của mình. Và chính cái niệm đó dẫn anh ta chạy. Và nếu cái niệm đó dẫn anh ta chạy, thì nếu anh ta tiếp tục chạy thì chuyện gì xảy ra? Chuyện gì xảy ra? Và anh ta sẽ chạy hoài. Và anh ta sẽ là cái người khổ quá,
mà chỉ muốn trốn khổ thôi. Quý vị ở trong này có người nào thuộc lại đi tu mà trốn khổ không? Người mà đi tu mà trốn khổ thì dễ tin vào cái niệm của mình lắm. Người nào mà thường tin vào cái niệm của mình là người đó thuộc loại tu để trốn khổ. Người nào mà có mục tiêu là họ phải không theo niệm, là cái người đó đi tu có mục tiêu giác ngộ và giải thoát niệm dính mắc mê lầm. Cho nên thiền sư đã mở cho quý vị thấy, nếu mà chúng ta vẫn tiếp tục lặp đi lặp lại cái hình ảnh của anh chàng, mỗi lần mở cái rương ra vừa thấy vàng mà cũng vừa thấy cái bóng trong gương, thấy cả hai cùng một lúc. Nếu người có mục tiêu muốn giác ngộ, muốn thể nhập vào thể tánh thanh tịnh, thì chọn vàng và xả những cái niệm dính mắc trong tâm. Nếu một người mà tin vào cái sự dính mắc trong tâm thì sẽ xả vàng và chạy theo niệm dính mắc. Thì bây giờ chúng ta phải xác định lại, nếu ai đã có mục tiêu rồi, nếu ai đã tỏ tường cái chốn về và một lòng thôi thúc cái chốn về giác ngộ, và từ đó chốn về thôi thúc mãi, sớm về nơi không sanh tử đời đời. Có nghĩa là hình ảnh cái rương vàng á, có cái rương lại mình là trở thành người giàu rồi, không còn là người khổ nữa. Cái vàng đó muốn nói lên cái trở về với cái chỗ bất sanh bất diệt, cái nơi không còn khổ đau nữa, đó là nơi không sanh tử đời đời. Nếu mình có cái mục tiêu đó thì sao? Tại vì trên con đường đến thể nhập vào cái thể tánh giác ngộ, thì cái hình ảnh mà mở cái hòm ra, thấy được vàng và thấy được bóng trong tâm của mình, cái đó nó sẽ cái hình ảnh đó nó sẽ lặp đi lặp lại cho đến khi gì? Mình đến ngày giác ngộ. Quý vị thấy hình ảnh của Sa môn Cù Đàm, ngay cái lúc ngồi dưới cội Bồ Đề, cái hình ảnh đó nó cũng hiện ra. Có nghĩa là chiếc bóng trống trong gương nó cũng hiện ra. Những cái tiếng nói thầm vẫn cứ hiện ra trong tâm của Ngài. Nhưng mà Ngài sao? Vì có chốn về. Khi mà Ngài phát nguyện ngồi dưới cội Bồ Đề, phát nguyện nếu không tìm ra cái chân lý tối thượng thì Ngài nguyện không rời bỏ cái chỗ ngồi này. Như vậy người đó có mục tiêu không? Có. Vì có mục tiêu là Ngài biết Ngài muốn cái gì rồi. Cho nên 100.000 tiếng nói thầm, đó là bóng trong gương, không hề chi phối được Sa môn Cù Đàm. Quý thầy cũng vậy. Cái ngày mà ngồi ở trong một cái trung tâm thiền ở Thái Lan, thầy cũng phát nguyện, nếu không tìm ra cái câu trả lời cho câu hỏi của mình thì không rời khỏi chỗ ngồi này. Và cũng vậy, bóng trong gương vẫn phải hiện ra, và hiện rất là nhiều. Cho nên bóng trong gương lúc nào cũng hiện ra trước mặt chúng ta hết. Quan trọng là chúng ta chọn cái gì. Nếu cái nhân mà trốn khổ thì bóng trong gương hiện lên
mình sẽ gì? Sẽ theo và đánh mất chốn về. Nếu mục tiêu về với cái thể tánh thanh tịnh rộng rang vô nhiễm, thì 100.000 bóng hiện ra trong gương không hề chi phối mình. Quý vị có nhận ra chỗ này không? Thành ra hôm nay thiền sư Suối Từ đã giúp quý vị thổi hừng lên ngọn lửa tắt bao đời, dựng dậy cái mục tiêu giác ngộ. Ai lỡ đi tu mà trốn khổ trốn đời, thì bây giờ đi tu vì muốn giác ngộ, giải thoát cái bóng trong gương. Nó rất là đơn giản. Tất cả các sư cô sư chú, tất cả thiền sinh, tất cả mọi người, đệ tử đang theo dõi online, ngày hôm nay phải phát nguyện. Mình muốn là cái bóng trong gương. Hay là mình muốn đi tìm cái con người thật của mình để giải thoát cái niệm dính mắc vào bóng trong gương. Phải rất là rõ ràng. Và nếu mà chúng ta để ý thấy cuộc sống hàng ngày của mình mà mình dễ chạy theo cái bóng trong gương, là mình biết mình thuộc loại đi tu vì trốn khổ, trốn nợ. Xác định cho rõ ràng mình thuộc loại đó. Và khi mình biết mình thuộc loại đó rồi mà mình muốn đổi lại, cũng như anh chàng đó, anh vừa gì? Anh vừa thấy cái bóng, anh nghĩ rằng là ai đó đang nhìn thấy ảnh, anh bỏ ảnh chạy ra. Nhưng mà nếu anh chạy ra cái anh gặp hai thầy thức tỉnh nói rằng dù không phải là cái bóng ở trong gương, đừng theo nó, trở lại đi. Dù là cái thể tâm thanh tịnh rộng rang vô nhiễm đó, thì anh chàng đã sẽ sao? Chạy ngược lại, mở cái rương ra, rõ ràng tỏ tường những cái gì hiện hữu trước mặt. Và lúc này bóng thì chuyện của bóng không liên quan gì đến, bởi vì biết rằng nó không phải là ta. Thì lúc đó là sao? Mà cứ chạy ra, chạy vô, chạy ra, chạy vô một hồi sao? Có khi cũng run chứ, phải không? Nhiều khi giờ không biết thiệt hay không, phải không? Nhưng mà không sao. Mà lỡ chạy ra, cái quý thầy nói xem lại có phải là ai đó không? Hay là do cái niệm trong tâm mình, cái bóng trong gương mà mình cho là mình. Thì từ từ giúp cho người đó là sao? Từ từ nhận ra, cái này không phải là ai đâu. Và cũng từ từ cái người đó không còn tin cái niệm của họ nữa. Và bắt đầu cái mục tiêu giác ngộ giải thoát, có nghĩa là họ biết họ muốn đi đâu, muốn đi tìm cái gì. Nếu mà anh chàng đó ý thức được là bây giờ nếu anh đi tìm cái ngọc ngà châu báu này, khi ra được cái này rồi thì anh sẽ giải thoát được cái khổ. Anh xác định được cái đó rồi, thì lúc đó là sao? Lúc đó bắt đầu cái sức mạnh, cái niềm tin vào giác ngộ, cái nỗi trăn trở và cái nghi vào những cái tiếng nói thầm trong đầu. Từ từ tiếng nói thầm trong đầu nó không còn có tác dụng nữa. Và cái nỗi thao thúc muốn thể nhập vào cái thể tánh thanh tịnh rộng rang vô nhiễm, bắt đầu nó mạnh lên. Và lúc này
anh ta mở cái gương ra. Cái gương nó muốn hiển lộ cái gì ra thì anh ta cũng rõ ràng hết rồi. Cái gì nó hiển lộ trong gương, anh ta đã rõ ràng hết. Và không bị những cái bóng đó nó dẫn anh ta đi nữa. Và anh ta từng bước anh ta thấu lại tất cả những cái gì sự thật về mình. Thì từ từ sao? Anh ta trở thành gì? Người giàu có. Quý vị rõ chỗ này chưa? Nếu rõ chỗ này, bây giờ mình biết phải làm gì không? Thứ nhất là đổi lại cái mục tiêu. Có nghĩa anh chàng đó phải, nếu mà anh chàng đó gặp quý thầy, quý thầy sẽ nói rằng là sao? Đừng có chạy trốn khổ nữa, mà hãy đi tìm cái gia tài. Để mà khi mà anh có gia tài rồi thì anh sẽ thoát khổ. Đừng chạy trốn. Nhớ chưa? Chỉnh lại, không trốn khổ nữa. Hãy đi tìm lại chính cái gia tài là chính mình. Hãy tìm lại cái thể tâm thanh tịnh, rộng rang vô nhiễm để chính mình. Chỉ về tới đó thì mình mới thoát khỏi cái khổ của vô minh, tham ái và sân hận. Khi có được cái gia tài rồi thì chúng ta mới thoát được cái khổ. Dựng lại cái mục tiêu. Khi mà mục tiêu có rồi thì gia tài mà thấy được thì sao? Có chạy nữa không? Có chạy trốn nữa không? Không. Cứ thế mà tiếp nhận. Cứ thế mà sống với cái gia tài đó. Và từng ngày những tiếng nói trong tâm không còn có tác dụng nữa. Và lúc này sao? Đến và đi, không còn gì ngăn ngại. Và lúc đó chúng ta trở thành người giàu sáng tột bực. Có nghĩa là người sống trong cái thể tánh thanh tịnh, có đầy đủ trí tuệ, từ bi, dịu dũng, rộng rang và đại nguyện độ sanh. Đó là cái mục tiêu của buổi pháp thoại hôm nay Thiền sư Suối Từ đã thổi lên cho quý vị. Và mong rằng tất cả quý vị hãy tiếp tục thổi hừng lên cái ngọn lửa tắt bao đời, để rồi chúng ta sẽ về nơi không sanh tử đời đời. Nam mô Phật Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni.